Bạn có đang sống, nhưng không thật sự cảm thấy mình đang sống không? Mỗi ngày thức dậy, làm việc, cố gắng, rồi lại đi ngủ trong mệt mỏi. Cố hơn hôm qua, nhưng vẫn thấy thiếu, nỗ lực rất nhiều, nhưng niềm vui thì ngày càng ít. Chúng ta đang sống trong một thời đại mà con người bị ép phải mạnh mẽ liên tục, không được yếu đuối, không được chậm lại, không được hài lòng quá sớm. Người ta nói rằng muốn hạnh phúc thì phải thành công, phải hơn người khác, phải có nhiều hơn. Nhưng không ai nói cho bạn biết rằng nếu cứ đợi đến ngày đủ, bạn có thể sẽ kiệt sức trước khi kịp chạm tới hạnh phúc. Rất nhiều người đang mắc kẹt, không hạnh phúc với hiện tại, nhưng cũng không dám dừng lại để sống cho ra sống. Họ chạy bằng áp lực, bằng so sánh, bằng nỗi sợ bị bỏ lại phía sau. Và chính lúc đó, một câu nói tưởng chừng đơn giản lại trở thành lời thức tỉnh sâu sắc, học cách hạnh phúc với những gì bạn có trong khi theo đuổi tất cả những gì bạn muốn. Chúng ta đang sống trong một xã hội tôn vinh kết quả, ca ngợi thành công, nhưng lại bỏ quên quá trình sống của con người. Ngay từ khi còn nhỏ, nhiều người đã được dạy rằng giá trị của họ gắn liền với điểm số, thành tích, danh xưng và sự công nhận. Khi lớn lên, điều đó biến thành tiền bạc, địa vị, mối quan hệ và hình ảnh cá nhân. Hạnh phúc bị đẩy ra tương lai, bị treo lơ lửng ở một cột mốc nào đó mà chính chúng ta cũng không xác định rõ. Và rồi, mỗi ngày trôi qua là một ngày sống trong thiếu thốn cảm xúc. Bạn thức dậy với áp lực phải giỏi hơn hôm qua. Bạn đi ngủ với cảm giác mình vẫn chưa đủ. Cảm giác đó tích tụ thành mệt mỏi tinh thần, mất động lực sống và dần dần là sự hoài nghi về chính bản thân. Nhiều người không hề lười biếng, họ rất chăm chỉ, nhưng họ không hạnh phúc vì họ luôn sống trong trạng thái tự phủ nhận. Khi mọi nỗ lực đều bị xem là chưa đủ, thì dù có cố gắng bao nhiêu, tâm trí vẫn không bao giờ được nghỉ ngơi. Hạnh phúc đúng nghĩa không làm con người thụ động, mà tạo ra nền tảng tinh thần vững chắc để họ tiến xa và bền bỉ hơn trong cuộc sống. Rất nhiều người sợ hạnh phúc. Nghe có vẻ lạ, nhưng đó là sự thật. Họ sợ rằng nếu mình hài lòng với hiện tại, mình sẽ mất đi động lực phấn đấu. Họ tin rằng chỉ có áp lực, căng thẳng và bất mãn mới khiến con người tiến lên. Nhưng sự thật thì hoàn toàn ngược lại. Một tâm trí kiệt quệ không thể tạo ra một cuộc đời xuất sắc. Một con người luôn tự trách mình sẽ sớm cạn năng lượng. Hạnh phúc không phải là thỏa mãn với sự tầm thường, mà là chấp nhận sự thật hiện tại để từ đó xây dựng tương lai một cách tỉnh táo. Khi bạn biết ơn những gì mình đang có, bạn không còn bị dắt mũi bởi sự so sánh. Bạn không chạy theo đám đông một cách mù quáng. Bạn chọn mục tiêu phù hợp với giá trị sống của mình. Chính lúc đó, hành trình phát triển bản thân trở nên rõ ràng, nhẹ nhàng nhưng đầy sức mạnh. Ước mơ chỉ thực sự có ý nghĩa khi hành trình theo đuổi, nó không phá hủy sức khỏe, nhân cách và đời sống tinh thần của bạn. Có một sự thật ít người dám nói ra trong thế giới truyền động lực, không phải ai theo đuổi ước mơ cũng đang sống đúng. Có những người rất thành công nhưng lại không còn nhận ra chính mình trong gương. Họ đạt được mục tiêu nhưng đánh mất sự bình an, sự kết nối và niềm vui sống. Theo đuổi ước mơ không đồng nghĩa với việc sống trong kiệt sức, không đồng nghĩa với việc lúc nào cũng phải gồng mình, lúc nào cũng phải chứng minh. Khi động lực đến từ nỗi sợ bị bỏ lại phía sau, con người sẽ dễ đưa ra những quyết định sai lầm. Phát triển bản thân bền vững là biết điều chỉnh tốc độ, biết lúc nào cần tiến lên, lúc nào cần nghỉ ngơi. Biết rằng giá trị của mình không chỉ nằm ở kết quả, mà còn ở cách mình sống mỗi ngày. Một người vừa có khát vọng, vừa biết giữ gìn nội tâm là người có khả năng đi rất xa. Họ không dễ gục ngã khi thất bại. Họ không đánh đổi mọi thứ để lấy thành công ngắn hạn. Họ xây dựng cuộc đời như một hệ thống vững chắc, chứ không phải một cuộc chạy nước rút. Phát triển bản thân không bắt đầu từ việc bạn làm nhiều hơn, mà từ việc bạn hiểu mình rõ hơn. Bạn có biết điều gì đang thôi thúc bạn cố gắng mỗi ngày không? Bạn đang chạy về phía điều bạn muốn, hay đang chạy trốn khỏi cảm giác thua kém? Nhận thức sai sẽ dẫn đến nỗ lực sai. Khi bạn tin rằng mình không đủ tốt, bạn sẽ cố gắng trong tâm thế sợ hãi. Khi bạn tin rằng mình luôn thua kém, bạn sẽ không bao giờ cảm thấy trọn vẹn. Người thực sự trưởng thành hiểu rằng họ vừa có điểm mạnh, vừa có điểm yếu. Họ không phủ nhận khuyết điểm, nhưng cũng không lấy khuyết điểm làm bản án cuộc đời. Họ học cách cải thiện từng chút một, thay vì ép mình phải hoàn hảo ngay lập tức. Sự thay đổi sâu sắc nhất không nằm ở kỹ năng, mà nằm ở niềm tin. Khi niềm tin thay đổi, hành vi thay đổi. Khi hành vi thay đổi, kết quả thay đổi. Đó là con đường cốt lõi của phát triển bản thân và truyền động lực sống bền vững. Rất nhiều người đang sống trong một lời hứa dối trá với chính mình. Họ nói rằng khi nào có tiền hơn, họ sẽ sống tử tế với bản thân. Khi nào ổn định hơn, họ sẽ quan tâm đến gia đình. Khi nào thành công hơn, họ mới cho phép mình nghỉ ngơi. Nhưng sự thật là ngưỡng đủ đó luôn dịch chuyển. Khi bạn đạt được một mục tiêu, não bộ ngay lập tức tạo ra một mục tiêu mới. Và nếu hạnh phúc luôn bị treo ở phía trước, bạn sẽ không bao giờ chạm tới nó. Cuộc sống biến thành một chuỗi ngày chịu đựng, chứ không còn là trải nghiệm sống. Hạnh phúc không đòi hỏi bạn phải giàu có hay hoàn hảo. Nó đòi hỏi bạn phải hiện diện trong bữa ăn, hiện diện trong cuộc trò chuyện, hiện diện trong từng bước đi của hành trình phát triển bản thân. Những người truyền cảm hứng thực sự không phải là người có tất cả, mà là người sống trọn vẹn với những gì họ đang có, đồng thời không ngừng tiến lên. Họ hiểu rằng nếu hôm nay không biết trân trọng, ngày mai có nhiều hơn cũng không biết đủ.
Kỷ luật là cầu nối giữa ước mơ và hiện thực, giữa động lực ngắn hạn và thành công dài hạn. Động lực rất tốt, nhưng nó không bền. Cảm xúc có thể lên cao rồi rơi xuống. Chỉ có kỷ luật mới giữ bạn đi tiếp khi không còn cảm hứng. Kỷ luật không phải là ép buộc, mà là sự cam kết âm thầm với tương lai của chính mình. Một người sống có kỷ luật không cần phải làm những điều vĩ đại mỗi ngày. Họ chỉ cần làm những điều đúng, lặp đi lặp lại. Họ hiểu rằng thành công không đến từ một khoảnh khắc bùng nổ, mà từ hàng ngàn lựa chọn nhỏ đúng đắn. Khi ước mơ có định hướng rõ ràng, bạn sẽ không bị sao nhãng bởi lời khen chê. Bạn biết mình đang đi đâu, vì sao mình đi và điều gì thực sự quan trọng. Đó là lúc bạn không còn sống phản ứng với cuộc đời, mà chủ động kiến tạo nó. Mỗi con người có một nhịp sống khác nhau, và việc tôn trọng nhịp điệu của chính mình là một dấu hiệu của sự trưởng thành. Nội tem so sánh khiến con người mất phương hướng. Bạn nhìn thấy thành quả của người khác, nhưng không thấy những gì họ đã đánh đổi. Bạn chỉ thấy đích đến, không thấy đoạn đường. Và rồi, bạn kết luận rằng mình chậm, mình kém, mình thua cuộc. Sự thật là miễn bạn còn tiến lên, bạn chưa bao giờ thất bại. Cuộc đời không phải là cuộc đua nước rút. Nó là một hành trình dài, nơi sự bền bỉ quan trọng hơn tốc độ. Người đi chậm nhưng không bỏ cuộc sẽ luôn đi xa hơn người đi nhanh nhưng sớm nản lòng. Khi bạn ngừng so sánh, bạn bắt đầu tập trung. Khi bạn tập trung, bạn tiến bộ. Và khi bạn tiến bộ, sự tự tin quay trở lại. Hãy nhớ rằng, bạn không cần phải có tất cả mới xứng đáng hạnh phúc. Bạn chỉ cần sống đúng, sống thật và sống có định hướng. Biết ơn hiện tại không làm bạn dừng lại, nó giúp bạn đi xa hơn với một nội tâm vững vàng. Hãy hạnh phúc với những gì bạn có hôm nay và can đảm theo đuổi tất cả những gì bạn muốn. Cảm ơn bạn đã dành thời gian lắng nghe. Chúc bạn luôn vững vàng từ bên trong.